Chào các bạn, hôm nay gia đình mình lại đến công viên Bò Bò ở San Diego nha các bạn ha. Sau lưng mình là một cái viện bảo tàng Museum, có viện bảo tàng ở San Diego nha. Rồi mình sẽ quay cái công viên này, nó đẹp rất là cổ kính nha các bạn ha, đẹp tuyệt vời luôn đó. Đây các bạn sẽ thấy nó đẹp như thế nào so với các công viên khác. Một công viên gọi là Bò Bò ở San Diego. Đây một cái museum, một cái viện bảo tàng ở San Diego.
rất là cổ kính nha các bạn. Công viên Bản Cò, San Diego.
gia đình đang cõng mẹ, rất là tình cảm nha các bạn ha. Cá voi, một chú đang bẫy thẳng, một chú đang quắt tôi lên. Lòng quá thật. Đó bằng đá, bằng đá đúc, đá đồng rộng.